Alo, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái cách làm bánh đúc gân nha. Bánh đúc lá dứa thơm ngon nè, dai dai giòn giòn, không có cần phải pha thêm phụ gia gì hết á, mà bánh ăn rất là ngon luôn. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện luôn ha. Đầu tiên là mình dùng một chén bột năng ha, 150g. Còn bên đây là 100g bột gạo nè. Thì cái phần bột màu trắng mình dùng 250 và 500ml nước cốt dừa. Tỷ lệ mình dùng là 1 lượng bột và 2 lượng chất lỏng. Rồi pha bột màu trắng trước, cho 100g bột gạo cùng với 150g bột năng. Tiếp theo là các bạn cho nước cốt dừa vô ha. Nếu mà các bạn thích cho nó lỏng hơn chút thì mình dùng 600ml nước cốt dừa cũng được. Nhưng mà bánh này mình thích cái độ dai dai nhiều nên mình dùng tỷ lệ 1 bột 2 nước. Khuấy đều để cho bột của mình nó tan kỹ ra. Cái lớp nước cốt dừa các bạn làm nó béo béo quá thì cái lớp bột nó sẽ trắng. Và ở đây là mình có một nắm lá dứa nha, khoảng 100g lá dứa già thì các bạn xay lên. Rồi cái lớp bột màu xanh mình cũng dùng 100g bột gạo. Bên đây là 150g bột năng, 500ml nước lá dứa nè, hồi nãy mình xay ra một nắm lá dứa là khoảng 100g. Pha bột màu xanh luôn ha, 100g bột gạo, 150g bột năng. Mình dùng tỷ lệ hai loại là bằng nhau luôn á. Màu trắng và màu xanh gì cũng bằng nhau luôn, đều là tỷ lệ 1 bột 2 nước. Xong rồi các bạn khuấy đều lên ha. Bột khuấy xong thì các bạn cứ để yên nửa tiếng. Bây giờ mình đi chuẩn bị cái phần nước cốt dừa nè, 300ml. Tiếp theo là mình có đường thốt nốt để mình nấu cái nước đường ăn cùng á, nó phải béo béo và ngọt thì mình ăn cái bánh này nó mới ngon. Và mình dùng ở đây khoảng 200g tùy các bạn ha. Chút muối nữa. Đường thì đập dập ra để cho nó nhỏ nhỏ thì nấu nó sẽ nhanh tan hơn. Thay vì các bạn để nguyên cục thì nấu nó lâu tan. Đập cho nó nhuyễn hết, mình sẽ cho hết vào trong chảo. Mình thêm muối vô nè. Có lá dứa còn đó nên là cắt vào trong đây khoảng lá. Rồi cái nước cốt dừa mình cho vô phân nửa thôi ha, còn lại chút nữa mình cho vào sau. Các bạn nấu cho đường này nó tan ra hết. Khi mà đường nó tan ra hết rồi á, mình hãy lấy cái nước cốt dừa còn lại mình cho vô. Vậy á, thì nước cốt của mình nó sẽ béo, nó không có bị mất cái độ béo á. Mình làm kiểu này á, là nước cốt của mình rất là ngon. Rồi nấu cho nó sôi trở lại nữa cho nước cốt nó chín. Nếu mà thích sọt á, thì mình khuấy thêm chút xíu bột năng rưới vô. Quay trở lại phần bột, bây giờ mình khuấy đều nó lên nha. Rồi các bạn cho hết vào trong chảo cái lớp bột màu trắng nè. Mình thêm vào trong này muỗng canh dầu ăn để cho bột của mình nó bóng. Khi mà mình khuấy nó cũng dễ, nó không có bị dính. Lớp bột màu xanh cũng vậy luôn ha. Mình dùng đây là màu xanh lá dứa tự nhiên. Cũng thêm vào đây 1 đến 2 muỗng canh dầu ăn. Khuấy đều ở mức lửa thấp nhất nha. Mình dùng bếp ga thì các bạn chỉnh ở mức thấp nhất, còn nếu bếp điện thì các bạn chỉnh ở số 2/8. Khuấy nhẹ nhẹ thì lúc này nó vẫn còn lỏng lắm, các bạn cứ khuấy mình đẩy nhẹ nhẹ vậy nè. Lớp màu xanh cũng vậy luôn, mình nấu một lượt 2 bếp luôn cho nó nhanh nha, để chút nữa mình trộn lại 2 lớp nó mới đều. Lúc này các bạn sẽ thấy bột nó bắt đầu dính cái chảo rồi, nó hơi nặng nặng tay rồi. Mình vẫn tiếp tục khuấy nha, chứ đừng có để yên là nó bị ốc trâu á. Lớp màu trắng cũng vậy luôn. Màu trắng này mình cho nước cốt dừa nhiều nè, nên là bột của mình nó bóng, nó có cái dầu dừa đó, nó cũng thơm nữa. Cũng khuấy tiếp tục. Khuấy cái này thì nó hơi cực một chút, nhưng mà các bạn lúc đầu thôi, chứ một chút nữa nó dễ à. Mình cứ khuấy vậy nè, lúc này rất là quan trọng nha, không có để yên là nó ốc trâu. Và mình chỉnh cái mức lửa thấp giống vậy nè, thấp nhất có thể luôn, để bột nó sẽ mịn, nó tan đều. Khuấy chút xíu bắt đầu các bạn thấy khối bột của mình nó quyện lại vậy nè. Lúc này thì mình có thể mình khuấy từ từ thôi, không có cần phải khuấy nhanh đâu ha. Mình để chút xíu cái mình khuấy tiếp. Lớp màu trắng cũng vậy luôn. Mới thì mình sợ nó ốc trâu cho nên là mình khuấy đều đều. Còn khi mà nó đã tụ thành khối rồi thì khuấy chút xíu các bạn ngưng lại. Khối bột bắt đầu nó sẽ trong lại và nó lỏng ra hơn lúc ban đầu.
Mình sẽ đậy nắp lại để cho nó có hơi á, bột của mình nó mới chín kỹ ha. Các bạn thấy cái lớp màu xanh của mình nó có gân rồi nè. Màu xanh mà hòa cùng với bột á là mình thấy nó tạo cái độ gân. Bánh của mình nó cũng dai dai nữa, ngon hơn. Đậy lại ha, mình chờ chút xíu nữa. Khi mà bột nó lỏng và nó chảy ra, lớp màu trắng cũng vậy luôn ha. Mình cũng làm tương tự. Nếu mà có đặc quá khó khuấy á, thì các bạn cứ cho thêm 100ml nước nữa cũng được ha. Mình dùng cái khuôn hơi lớn lớn chút để cho cái lớp bột mình cho vào nó sẽ mỏng hơn. Bột mà chín lúc này nó còn nóng nóng nè, các bạn dàn nó mỏng ra. Sau đó thì mình cho tiếp cái phần bột màu trắng lên. Hai cái mình trộn đều lại nè để cho nó ra cái gân á. Cái bước này rất là thích các bạn. Mình khuấy vậy nè để cho hai cái lớp nó hòa quyện với nhau, nhưng mà cũng đừng có làm nhiều quá ha, chút nó nhập lại luôn á là không đẹp đâu. Rồi lớp màu xanh quá trời đẹp luôn, nó có gân kết hợp với màu trắng nước cốt dừa nữa. Làm vừa thôi ha, mình thấy nó vừa là mình được rồi. Úp nó qua bên đây, mình thoa ở bên dưới miếng dầu trong cái bọc ni lông cho nó đừng có dính. Dàn thật là mỏng, thoa nước vào trong tay, các bạn đập cái bột cho cái mặt bột nó phẳng á, nó láng ra thì chút nữa mình cắt bánh nhìn nó hấp dẫn hơn ha. Rồi bây giờ cứ để yên chờ cho nó nguội hẳn. Khuôn bánh nãy giờ mình để 1 tiếng đồng hồ nó nguội thì nó cứng hơn rồi đó. Hoàn toàn từ bột, không cần phụ gia hay là nước tro tàu gì hết, cũng không cần nước vo trong nữa, mà bánh của mình nó dai dai nhìn rất là thích luôn. Làm cũng không có cực gì đâu các bạn, chỉ là cái lúc đầu mình khuấy nó hơi lâu chút thôi à. Đó, cắt miếng bánh ra, ở bên trong nó có gân xen kẽ nè. Các bạn làm kiểu này đi he, bảo đảm ngon lắm. Không có phụ gia thì mình ăn nó cũng tốt cho sức khỏe và mình an tâm hơn khi ăn. Còn mua ở ngoài á, thì sẽ chắc chắn là sẽ có nước vo trong và hàn the để tạo cái độ gân và dai giòn cho bánh. Mình cắt ra những cái miếng nhỏ nhỏ rồi cái xóc nó lên, nhìn bắt mắt thì ăn nó cũng ngon miệng ha. Nước đường thì nguội hoàn toàn luôn rồi. Mình xóc nó ra rồi cái cho thêm một ít đậu phộng rang lên nè. Đó, vậy là đã hoàn thành xong cái món bánh đúc gân lá dứa rồi. Dai dai giòn giòn, có gân, nhìn rất là bắt mắt luôn. Lâu lâu mà các bạn thèm ngọt ha, mình làm cái món bánh này đi, ăn một hơi mấy dĩa luôn á. Bột á, nó thơm mùi lá dứa nè, kết hợp với cái độ béo từ nước cốt dừa. Rồi cái mình chấm thêm cái nước đường thốt nốt nữa các bạn. Ngon dữ lắm luôn. Mình thích ăn ha, cho vào trong dĩa cái chan lên, nó ướt đẫm cái nước cốt dừa đường. Hoặc là các bạn chấm trực tiếp vô, nó ướt đẫm thì mình ăn nó mới ngon. Cái đường thốt nốt các bạn nấu lên nó ngọt dịu chứ nó không có ngọt gắt đâu, nên là các bạn ăn nó không có bị ngán ha. Rất là dễ ăn, một món bánh đúc gân lá dứa. Dai dai giòn giòn, béo béo thơm thơm nè. Bây giờ mời các bạn cùng thử với mình ha, bánh đúc gân lá dứa theo kiểu đơn giản nhất. Ngon quá các bạn. Bột thì nó dai mềm, bột thì nó dai nè ha, nhưng mà nó có cái độ giòn vừa phải thôi, chứ không phải mà nó giòn sực sực giống như là các bạn có hàng the đâu. Nên là mình ăn vậy á, mình thấy cũng ngon rồi. Bỏ vào trong ngăn mát tủ lạnh đó các bạn, lấy ra mình nó lạnh lạnh á thì nó giòn giòn nhiều hơn và nó dai nhiều hơn. Bánh ngon quá chừng luôn. Theo công thức này thì mình thấy ai cũng rất là thích, vì mình ăn nó tốt cho sức khỏe nè, có lá dứa cũng tốt. Bây giờ thì cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình nha. Nếu chưa đăng ký thì bấm đăng ký ủng hộ kênh và mua thêm các sản phẩm ở trong kênh ủng hộ mình với nha. Bây giờ xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.